Chuyện kinh dị ngắn có lời dài. Tử mẫu song sát chị dâu của Tiểu Văn đang mang thai 9 tháng còn chưa kịp sinh đã chết tức tưởi. Chị ấy mặc váy đỏ treo cổ chết ngay trong nhà. Anh trai và mẹ anh không hề tỏ ra một chút thương tiếc nào, còn chê chị dâu là đồ xui xẻo, sẽ đem cô vứt vào bãi chôn tập thể. Nhưng Lục Gia lại nói chuyện này sẽ dẫn đến tử mẫu song sát, chị dâu nhất định sẽ quay lại báo thù. Quả nhiên ngày hôm sau người chị dâu đã quay về rồi, trở về đòi mạng bọn họ. Ngày hôm sau anh trai đã trúng tà rồi, cũng may được Lục Gia phát hiện và cứu được anh ta. Thế nhưng cứu được một lần không cứu được cả đời. Chị dâu từ trong quan tài trở về nhà trong đêm. Sáng hôm sau Tiểu Văn trở về thì được tin mẹ và anh trai đều đã chết, mà người thả chị dâu trở về chính là Tiểu Văn. Chuyện ma kinh dị Trung Quốc hay. Vòng tay quỷ dị. Cô bé Xuân Nhi sinh ra trong một ngôi làng lạc hậu, vô cùng trọng nam khinh nữ. Trong nhà cô bé ai cũng thương yêu và chiều chuộng anh trai của cô. Nhưng khi bà nội lâm chung lại đem vòng ngọc quý giá nhất trong nhà trao lại cho Xuân Nhi. Vòng ngọc này được bà dặn ngày ngày dùng máu tươi của cô để nuôi dưỡng và không được làm mất, nếu không nhà họ Trương sẽ đoạn tử tuyệt tôn. Thế nhưng cha mẹ vì muốn có tiền cho anh trai cưới vợ đã bắt ép cô giao vòng ngọc ra. Người anh trai lấy được vòng ngọc và đem bán. Khi quay về trên mang tay của anh trai có một sợi màu đỏ. Đây là biểu hiện của ma giật dây, bị quỷ nhắm trúng, chỉ có thể chờ chết mà thôi. Cuối cùng anh trai cô chết thật rồi. Không những anh trai cô mà toàn bộ đàn ông trong nhà họ Trương đều phải chết.